Tu và chiến lợi phẩm thôi. Xem có cá không? Trời sắp mưa rồi, to rồi. Như vậy là được con cá rồi. Gió bây giờ đang ngày một to dần, bầu trời đen xì rồi, sắp mưa, gió thổi rất to và trời này cá bắt đầu nó mới di chuyển nhiều, sẽ mắc câu rất nhiều, rồi gió thổi to lắm. Hy vọng là có con cá lớn mắc lưới. Gió rất to và cá cũng phải chạy theo mặt lưới, chạy theo mặt gió. Rồi có cá rồi, được con cá rồi. Cá đó, cá to. Rồi, cá.